11. Phù chính và trừ tà. Một buổi sáng trong lành, bác sĩ Long lại tìm đến khu vườn của bà Lâm, nhưng lần này, câu hỏi của ông không còn xoay quanh những vị thuốc riêng lẻ. Thưa bà, cháu muốn hỏi về việc chữa bệnh cho trẻ em. Trong Tây y, nhi khoa là một chuyên ngành riêng, vì cơ thể trẻ con rất khác người lớn. Không biết trong y học cổ truyền thì sao ạ? Bà Lâm mỉm cười, ánh mắt ánh lên sự trìu mến. Bác sĩ hỏi đúng chỗ rồi đấy. Người xưa coi trẻ em là thuần dương chi thể, nghĩa là cơ thể chúng tràn đầy dương khí, sự sống mãnh liệt, như một mầm cây đang vươn lên. Nhưng cũng chính vì non nớt, nên tạng phủ còn yếu, khí huyết chưa đủ đầy, rất dễ bị tà khí bên ngoài xâm nhập. Bà chỉ vào một chồi non mới nhú trên cành hồng. Chữa bệnh cho trẻ con cũng như chăm một cái chồi non vậy, phải thật nhẹ nhàng, phải nâng niu. Dùng thuốc quá mạnh chẳng khác nào bón cho nó một liều phân quá liều. Cây không những không lớn mà còn héo úa đi. Phép trị bệnh cho trẻ em cốt ở chỗ phải vừa đuổi tà khí, vừa phải nâng đỡ chính khí của chúng. Cuộc trò chuyện của họ bỗng bị ngắt quãng bởi tiếng gọi thất thanh từ ngoài cổng. Bà Lâm ơi, cứu cháu với. Chị Mai, một người mẹ trẻ trong xóm, hớt hải chạy vào, bế trên tay đứa con trai chừng 5 tuổi. Thằng bé, tên An, mặt đỏ bừng, người mềm oặt, hơi thở khò khè nặng nhọc. Chị Mai mếu máo, bé An sốt cao mấy hôm nay rồi bà ạ. Cháu cho đi phòng khám, bác sĩ bảo viêm phế quản, cho thuốc kháng sinh, thuốc hạ sốt đủ cả mà không đỡ. Cứ uống thuốc thì sốt giảm, hết thuốc lại sốt cao hơn. Cháu nó chẳng ăn uống gì được, cứ ho sù sụ ra đờm xanh đờm vàng, người thì lả đi. Bác sĩ Long lập tức đứng dậy, bước tới với phong thái chuyên nghiệp. Chào chị, tôi là bác sĩ, chị đừng quá lo lắng, để tôi xem cho bé thế nào. Ông nhẹ nhàng đỡ lấy bé An, để cậu bé ngồi vào lòng mình. Ông lấy ống nghe ra, áp vào lồng ngực nhỏ bé của An. Tiếng ran rít, ran ngáy trong phổi vang lên rõ mồn một, đúng là viêm phế quản rồi. Ông khẳng định, phổi của bé có nhiều dịch đờm. Thuốc kháng sinh cần thời gian để phát huy tác dụng, nhưng cơ thể bé đang khá yếu. Nhưng rồi, ông nhớ lại lời bà Lâm, ông quay sang chị Mai. Chị ơi, chị cho tôi xem lưỡi của bé một chút được không? Chị Mai ngạc nhiên, nhưng cũng nhẹ nhàng bảo con le lưỡi ra. Một lớp rêu lưỡi trắng dày và nhớt phủ gần hết mặt lưỡi hồng nhạt. Rêu trắng dày là biểu hiện của hàn thấp, khí lạnh và ẩm, đờm dãi. Bác sĩ Long lẩm bẩm, ghi nhớ lại bài học. Tiếp đó, ông dùng 3 ngón tay đặt lên cổ tay bé nhỏ của An, nhắm mắt lại để cảm nhận. Mạch đập nhanh và có cảm giác trơn tru dưới ngón tay như hòn bi lăn, mạch hoạt sắc, chủ về đàm nhiệt. Ông kết luận trong đầu. Bác sĩ Long ngẩng lên, nhìn bà Lâm với ánh mắt đã hiểu ra vấn đề. Thưa bà, cháu hiểu rồi, Tây y chẩn đoán là viêm phế quản do nhiễm khuẩn, nhưng theo Đông y, đây là chứng phong hàn phạm phế, tà khí bên ngoài xâm nhập, làm cho chức năng của phế bị rối loạn, sinh ra đờm. Bà Lâm gật đầu hài lòng, bác sĩ đã hiểu được gốc rễ vấn đề. Kháng sinh của Tây y là để trừ tà, diệt vi khuẩn, đó là việc cần làm, nhưng chính khí của đứa trẻ đang suy yếu, tỳ vị không vận hóa được, nên đờm dãi cứ sinh ra mãi, cơ thể không đủ sức để tống đám đờm đó ra ngoài. Ông quay sang giải thích cho chị Mai một cách dễ hiểu. Chị Mai ạ, thuốc kháng sinh giống như chúng ta cử quân lính đi đánh giặc, nhưng sau trận đánh, chiến trường còn lại rất bừa bộn, đó chính là đờm dãi trong phổi bé. Bây giờ, chúng ta cần thêm những người dọn dẹp, để giúp cơ thể bé làm sạch chiến trường đó, và phục hồi sức lực. Đúng vậy, bà Lâm tiếp lời, phải vừa trừ tà, lại vừa phù chính. Chúng ta sẽ dùng vài thứ cây lá trong vườn, rất lành tính, để giúp bé An phù chính, tức là nâng đỡ cơ thể, làm cho phế khí thông ngộ, tỳ khí mạnh lên để tiêu đờm. Nói rồi, bà dẫn mọi người ra một luống cây xanh mướt, lá dài và dẹt. Đây là lá hẹ, vị thuốc đầu tiên đây. Lá hẹ có vị cay, tính ấm, đi thẳng vào kinh phế, có tác dụng làm ấm phế, tan đờm, trị ho rất hay. Sau đó, bà đi đến cây đu đủ sau nhà, chỉ lên những chùm hoa màu trắng ngà, kia là hoa đu đủ đực. Vị thuốc này kết hợp với một chút đường phèn, đem hấp cách thủy, sẽ thành một loại siro trị ho long đờm tuyệt vời cho trẻ nhỏ. Cuối cùng, bà dừng lại bên luống tía tô tím biếc, thêm vài lá tía tô để giải cảm, giúp cơ thể toát mồ hôi nhẹ, đuổi phong hàn còn sót lại ra ngoài. Tía tô còn giúp giải quyết chứng đầy bụng, khó tiêu, giúp bé ăn ngon miệng hơn. Bác sĩ Long hào hứng bổ sung. Thật kỳ diệu, khoa học hiện đại đã phân tích và thấy rằng trong lá hẹ có các hợp chất lưu huỳnh tự nhiên hoạt động như chất kháng sinh nhẹ. Tinh dầu trong tía tô giúp giải cảm, còn hoa đu đủ có chứa papain giúp tiêu hóa. Tất cả đều có cơ sở khoa học cả.
Bà Lâm mỉm cười hiền hậu. Bà không dành khoa học, chỉ biết đây là kinh nghiệm của ông cha. Chị Mai lấy mỗi thứ một nắm nhỏ, rửa sạch, thái nhỏ, cho vào bát cùng một viên đường phèn nhỏ, rồi đem hấp cách thủy khoảng 15 phút, chắt lấy nước cho bé An uống từng thìa nhỏ khi còn ấm. Bà còn dặn thêm, ngoài ra, chị nên nấu cho bé món cháo trắng loãng, cho vào vài lát gừng nướng. Gừng sẽ làm ấm tỳ vị, giúp bé tiêu hóa tốt hơn và lấy lại sức. Tuyệt đối không cho bé ăn đồ dầu mỡ, đồ tanh lạnh lúc này. Chị Mai như người sắp chết đuối vớ được cọc, rối rít cảm ơn bà Lâm và bác sĩ Long. Chị vội vàng về nhà, lòng tràn đầy hy vọng, thực hiện ngay những lời dặn dò quý báu. Sáng hôm sau, bác sĩ Long cùng bà Lâm đến thăm nhà chị Mai. Khác hẳn với vẻ mệt mỏi hôm qua, bé An đang ngồi chơi trên giường. Sắc mặt cậu bé đã hồng hào trở lại, cơn sốt đã lui hẳn. Thấy hai người, cậu bé còn nhoẻn miệng cười. Chị Mai mừng rỡ báo tin, thần kỳ quá bà ạ, tối qua cháu cho nó uống một thìa nước lá, nó ngủ một mạch tới sáng, không còn sốt nữa, cơn ho cũng dịu đi nhiều. Sáng nay cháu nấu cháo gừng, nó đã tự đòi ăn được nửa bát rồi ạ. Bác sĩ Long tiến đến khám lại cho An, tiếng gian trong phổi đã giảm đi rất nhiều, hơi thở của cậu bé đã êm hơn. Ông cảm nhận một niềm vui và sự thỏa mãn sâu sắc, một cảm giác mà những đơn thuốc Tây y đơn thuần hiếm khi mang lại. Ông đã không chỉ chữa triệu chứng, mà còn giúp cơ thể nhỏ bé kia tự mình chiến thắng bệnh tật. Trở về khu vườn yên tĩnh, bác sĩ Long ngồi lặng đi bên cạnh bà Lâm. Ông viết vào cuốn sổ của mình, phù chính và trừ tà, nền tảng của sự chữa lành. Y học không chỉ là cuộc chiến chống lại bệnh tật, mà còn là nghệ thuật nâng đỡ sự sống. Ông viết rằng, ngày hôm nay, ông đã tiến một bước dài trên con đường trở thành một người thầy thuốc thực thụ lương y vĩnh.